Hôm nay là một ngày trọng đại. Hầm sườn cho Ngọc Thi, chắc chắn cô ấy sẽ thích. Dừng lại, ký vào thỏa thuận này đi. Ý gì đây? Ý gì sao? Châu Mỹ Lệ, thư ký của Bùi Ngọc Thi. Bùi tổng của chúng tôi muốn ly hôn với anh. Tại sao? Anh không tự biết thân biết phận mình sao? Bây giờ Bùi tổng đã là một người có tầm ảnh hưởng lớn trong giới kinh doanh Long Thành. Còn anh thì sao? Anh nghĩ rằng anh còn xứng ở bên cô ấy sao? Tôi không xứng. Hơn nữa theo như tôi biết, Bùi gia sắp hợp tác với tập đoàn Xích Diễm. 300 tỷ mà về tay thì Bùi gia sẽ giàu to rồi. Anh nghĩ đến lúc đó anh còn xứng ở bên Bùi tổng sao? Nịnh nọt, bợ đỡ, tìm cách lợi dụng. Cô đúng là đồ có mắt không tròng. Căn bản không biết thân phận của tôi. Bùi Ngọc Thi bây giờ là vợ của tôi rồi. Tôi không tiện để lộ thân phận, chỉ có thể mượn tay của ông để giúp đỡ Bùi gia. Lâm thiếu gia à, theo những gì cậu phân phó trong những năm qua, thì tập đoàn Xích Diễm bí mật giúp đỡ Bùi gia. Đơn hàng 300 tỷ, 2 ngày nữa sẽ đến tay Bùi gia. Trong đây là 3 triệu. Cầm lấy tiền, ký tên Bùi Ngọc Thi, tổng giám đốc tập đoàn Bùi thị, rồi rời khỏi cuộc đời tôi. Chỉ có 3 triệu mà có thể mua đứt 3 năm tình cảm của chúng ta, chơi ít sao? Anh đưa ra điều kiện đi, tôi sẽ cố gắng hết sức đáp ứng. Không phải cái gì cũng có thể ra điều kiện đâu. Tiền bạc, quyền thế và địa vị, trong mắt Bùi Ngọc Thi cô quan trọng đến như vậy sao? Tất nhiên là quan trọng rồi. Bây giờ chúng ta đã không còn là người cùng một thế giới nữa. Bùi Ngọc Thi, tôi nói cho cô biết, chỉ dựa vào mình cô không thể nào giúp Bùi gia đến được vị trí ngày hôm nay đâu. Mọi thứ Bùi gia có đều là nhờ tôi. Lâm Thần, anh đừng có mà hoang tưởng nữa. Anh nghĩ rằng giặt một vài bộ quần áo, nấu một vài bữa ăn thì Bùi gia sẽ là của anh sao? Đừng có nghĩ đến việc ăn vạ Bùi tổng. Loại người chẳng làm nên trò trống gì mà lại chỉ biết nói điêu. Sao anh ta lại ở đây? Đây là lý do cô muốn ly hôn sao? Ký tên đi thì Ngọc Thi sẽ không còn liên quan gì đến cậu nữa. Cô ấy làm cái gì? Lê Thế Sơn, cháu đích tôn của Lê gia, tới lượt cậu quản sao? Tôi sẵn sàng vì Bùi gia hy sinh tất cả. Không giống như anh, sống một cuộc sống vô nghĩa, dùng nhân phẩm để đổi lấy quyền thế địa vị. Cuộc sống như vậy thì có ý nghĩa sao? Chính bởi vì anh vô dụng, tôi mới dùng tới biện pháp này. Đó là sự nhục nhã của anh, không phải tôi. Được, cô nghĩ cậu ta có thể giúp cô sao? Được thôi, vậy tôi ký. Cô đừng hối hận đấy. Sức khỏe ông nội không tốt, khoan hãy nói với ông. Có chuyện gì mà khoan nói với ông? Cái thằng nhóc này cũng không đến thăm ông. Hôm nay ông muốn cùng cháu, Bùi lão gia, người đứng đầu Bùi gia, chơi một ván đấy. Ông à, sức khỏe ông đã tốt hơn chưa? Thuốc cháu gửi đến rất là tốt. Chẳng phải bác sĩ vừa thả ông ra, ông liền đến đón cháu hay sao? Sao không vào trong thế? Lâm Thần, cháu muốn ly hôn sao? Ông nội, là cháu muốn. Cháu không biết tại sao ông lại nhìn trúng anh ta nữa. Bùi gia chúng ta bây giờ cực kỳ hưng thịnh, có người con rể vô dụng như vậy sẽ bị các gia tộc khác cười nhạo. Đúng đấy, ông nội, người xứng với Ngọc Thi nhất định phải là nhân tài giỏi hơn người thường, chứ không phải một tên vô dụng như cậu ấy. Ông không thể chỉ vì thích Lâm Thần mà lấy cháu gái của mình để người khác làm trò cười. Cháu im miệng cho ông. Ông nội, anh im miệng đi. Anh tránh ra, bây giờ vừa lòng anh chưa? Nếu ông nội mà xảy ra mệnh hệ gì, tôi không tha cho anh đâu. Cô để tôi xem cho ông nội đi, cậu là cái thá gì chứ? Mau cút đi. Anh quậy đủ chưa? Tôi khuyên anh đừng có tham lam như vậy. Sớm nhận thức thực tế đi, tìm một người bình thường để sống cùng. Bùi gia không phải là nơi anh có thể với tới đâu. Cô phải nói cho tôi biết tình hình của ông nội đấy. Tâm hỏa bốc mạnh, có thể dẫn đến tái phát bệnh cũ. Tình trạng lần này của ông khá nguy hiểm. Mình nhất định phải đến thăm ông mới được. Mẹ, sao mẹ không cho con tham gia buổi đấu thầu tối nay? Bùi Thiên Vũ, em trai Bùi Ngọc Thi. Con vội cái gì chứ?
Điều quan trọng nhất bây giờ của con, mẹ Bùi, mẹ của Bùi Ngọc Thi, chính là giữ hình ảnh của một đứa cháu trai hiếu thảo, sau này mới có thể danh chính ngôn thuận tiếp quản công ty được chứ. Vẫn là mẹ chu đáo. Mẹ con các người thật biết tính toán. Bùi Ngọc Thi cô ấy chưa chắc đã thông minh như các người. Lâm Thần, chân trước vừa ly hôn với con gái tôi, thủ tục còn chưa làm xong, chân sau đã có con hồ ly tinh khác rồi. Thật không biết xấu hổ. Anh còn dám đến đây. Anh xem anh làm ông nội giận đến mức vậy rồi, lại còn dám dẫn nhân tình đến. Bây giờ tôi sẽ gọi điện cho chị tôi, xem chị ấy xử lý anh như thế nào, để người khác gây khó dễ. Đây không giống tác phong của Lâm thiếu gia. Chó cắn người, người không thể cắn lại chứ. Cậu đúng là không biết xấu hổ. Tôi chỉ nói sự thật thôi. Vừa mới ly hôn đã dẫn người khác đến, chắc là đã gian díu từ lâu rồi. Tôi tự hỏi mình, 3 năm qua chưa bao giờ làm bất cứ điều gì có lỗi với Ngọc Thi cả. Buồn cười. Nếu thật sự là không có làm chuyện gì có lỗi với con bé, Ngọc Thi sẽ ly hôn với cậu sao? Đúng vậy. Anh ăn của chị tôi, dùng của chị tôi, bây giờ ly hôn, còn lấy 3 triệu của chị tôi ra ngoài làm bậy. Đưa tiền của chị tôi trả lại đây. Tôi biết chị tôi đã cho anh 3 triệu. Tiền của nhà chúng tôi, cậu không xứng để nhận. Tôi nói cho cậu biết, cậu nhất định phải ra đi tay trắng. Trong bệnh viện mà la lối om sòm. Đây là gia giáo của Bùi gia các ngươi sao? Cái đồ hồ ly tinh này, cô không có quyền lên tiếng ở đây. Tôi chưa từng lấy một xu nào từ cô ta. Đừng nói nhiều nữa, mau lấy tiền ra. Đúng vậy, cái tên nghèo kiết xác như anh, có phải đã lấy tiền đưa hết cho cái con nhân tình này rồi không? Mau qua đây cho tôi. Lâm Thiên Vũ, đây là phòng bệnh của ông nội, tôi không muốn động tay với cậu. Đừng có ở trong phòng bệnh của ông nội, làm phiền ông ấy nghỉ ngơi. Cậu dám đánh con trai của tôi sao? Cô còn dám đánh tôi? Chuyện tôi dám làm nhiều lắm. Bà muốn biết không? Tôi chỉ biết anh biết sát hại người, không ngờ anh còn biết cứu người. Sát hại người là phạm pháp. Cô đừng nói bậy. Tôi có nói bậy không? Anh tự biết rõ. Chúng ta nên đi thôi, bữa tiệc sắp bắt đầu rồi. Lẽ nào anh không muốn cho vợ cũ của anh một bài học sao? Bạc tình bạc nghĩa. Nếu thế gian ai cũng như vậy, tôi bảo vệ bọn họ để làm gì chứ? Bùi tổng, tối nay ở đây đều là người nổi tiếng hàng đầu Long Thành. Nếu có thể kết nối 1-2 mối quan hệ, thì sau này Bùi thị chắc chắn sẽ rất có triển vọng. Anh làm gì vậy? Làm tôi đau đấy. Đi về với tôi, đến trước mặt ông nội xin lỗi. Anh điên à? Có biết đây là đâu không? Tôi chỉ biết là bây giờ cô không nên ở đây. Lẽ ra là phải ở bên cạnh ông nội. Anh là cái thá gì chứ? Đây là nơi anh có thể vào được sao? Lâm Thần, chúng ta đã ly hôn rồi. Anh còn dùng thân phận con rể của Bùi gia để lẻn vào buổi tiệc. Anh có biết xấu hổ không vậy? Các người có hơi đánh giá cao bản thân mình quá rồi đó. Đây cũng đâu phải là Điện Kim Loan. Các người có thể vào, tôi cũng có thể vào. Hay là các người nghĩ bản thân trở thành các bậc đế vương? Anh... Điện thoại của mẹ cô. Ngọc Thi, mẹ nói con nghe này. Đều là cái tên Lâm Thần vô ơn đó. Cậu ta ở bên ngoài lăng nhăng, còn đưa người về phòng bệnh của ông nội. Em trai con không chịu được, chỉ nói cậu ta vài câu, cậu ta liền động tay đánh người. Cái gì? Làm hai mẹ con bị đánh đến mức vào bệnh viện. Lâm Thần, sao anh lại đánh mẹ và em trai tôi đến mức vào bệnh viện? Bùi Ngọc Thi, cô có nhớ hôm nay là ngày gì không? Hôm nay là ngày tập đoàn Xích Diễm đấu thầu, cũng là ngày Bùi gia tôi thăng quan tiến chức. Từ khi nào cô trở nên không có tình người đến như vậy? Bây giờ đáng ra cô phải ở cạnh bên ông nội, chứ không phải ở đây cùng những tên doanh nhân ham tiền, ăn uống linh đình. Anh đừng ở đây đổi trắng thay đen nữa. Bây giờ là anh đã xông vào bệnh viện, còn đánh người nhà tôi bị thương. Là bọn họ ở trong phòng ông nội la lối om sòm trước, làm phiền ông nội nghỉ ngơi. Tôi không quan tâm nguyên nhân là gì, đây cũng không phải lý do anh đánh người. Bây giờ đi xin lỗi cho tôi. Người cần xin lỗi là họ. Lâm Thần, cậu đúng thật là vô dụng. Tối nay Long Thành có rất nhiều người nổi tiếng, cậu dám đột nhập vào đây, chính là chán sống đấy. Bảo cậu đi xin lỗi là vì không muốn làm lớn chuyện, để cho cậu con đường sống. Nhưng mà cậu lại không biết điều. Lát nữa ngài Ngô đến, cậu chưa chắc sẽ còn nguyên vẹn. Ra khỏi đây, con đường sống
Tôi thấy người không có đường sống là các người thì đúng hơn. Long Thành này mọi người đều tranh giành nhau. Nếu Ngô Thiên Lâm làm không được thì nhường chỗ cho người khác đi. Được, được rồi. Dám sỉ nhục ngài Ngô. Cậu đang tự rước họa vào thân đấy. Đây không phải con rể của nhà Bùi tổng sao? Ở đây nói sằng nói bậy. Tiêu Hoàng Phi, chủ tịch tập đoàn Thiên Tề. Cậu đang chọc vào ổ kiến lửa đấy. Đình Quốc Thanh, chủ tịch tập đoàn Vạn Hào. Gia giáo của Bùi tổng không đủ nghiêm ngặt. Anh điên rồi à? Anh có biết mình đang nói gì không? Muốn quậy thì đừng làm liên lụy Bùi gia tôi. Ngài Ngô là đại diện cho Long Thành chúng tôi. Đinh tổng, người đứng đầu Đinh gia, xúc phạm ông ấy chính là xúc phạm toàn Long Thành chúng tôi. Đúng là gan to bằng trời. Còn không mau quỳ xuống. Xin lỗi ngài Ngô. Muốn tôi quỳ, ông không đủ tư cách. Cộng thêm tôi, người nắm quyền của tập đoàn Vạn Hào thì sao? Vẫn chưa đủ. Vậy cộng thêm tôi, người nắm quyền tập đoàn Thiên Tề, đương nhiên vẫn chưa đủ. Ba vị này đại diện cho đỉnh cao quyền lực của Long Thành. Họ nói đại một câu cũng có thể khiến anh biến mất tại chỗ. Lâm Thần, đây là đang cho anh một cơ hội sống. Chẳng lẽ anh còn muốn kéo nhà tôi cùng xuống mồ? Vậy thì sao? Xin lỗi, họ không xứng. Anh muốn quậy thì tự mình quậy, đừng liên lụy đến Bùi tổng của chúng tôi. Nếu đã như vậy, vậy cộng thêm Lê gia Long Thành chúng tôi thì sao? Lê gia? Đúng vậy. Lê gia bất tài, gần đây đã kết bạn với một người bạn. Người này thường xuyên đóng quân ở biên giới, một mình chiến đấu với một nửa quân địch tinh nhuệ, xử lý tất cả, một mình thâm nhập vào quân địch, hạ gục cái tên tướng của địch đó, nổi tiếng khắp nơi. Chính là vị anh hùng đó, phất cao ngọn cờ, vượt qua biên giới. Người đã tiêu diệt một nửa quân địch. Tôn chủ sao? Đúng vậy. Nghe nói hành tung của người này rất bí ẩn, không ai biết danh tính thật sự. Không ngờ lại là bạn của Lê thiếu gia. Có thêm sự ủng hộ của anh ấy, tương lai Lê gia có thể ở Long Thành này một tay che trời. Lâm Thần, với quyền thế như vậy, đã đủ để cậu quỳ xuống chưa? Sao anh biết tôn chủ sẽ làm bạn với anh? Những chuyện của tầng lớp thượng lưu chúng tôi làm sao có thể cho anh biết chứ? Nghe nói vị tôn chủ đó tự chiến đấu ở biên giới, không để lại dấu vết, cũng không ai biết mặt thật của anh ấy. Những người nắm quyền ở các nước xung quanh dâng hết tài sản của họ chỉ để được gặp anh ấy một lần, đều bị từ chối. Quyền thế tối cao như vậy thật khiến người ta nghe thôi đã sợ. Nếu Lê gia có thể gặp mặt với vị đó, e là sau này sẽ hoành hành ở Long Thành. Tôn chủ chỉ là hư danh, đã làm các người sợ thành như vậy. Nếu anh ấy đích thân đến, không chừng các người phải quỳ xuống đầu hàng, cầu xin tha thứ. Tên của tôn chủ là tên anh có thể tùy tiện gọi sao? Còn không mau quỳ xuống xin lỗi. Xem ra tối nay các vị thật sự muốn đuổi cùng diệt tận. Nhưng xin lỗi, các người không đủ tư cách. Lâm Thần, cậu là người duy nhất dám đối đầu với Long Thành. Nếu cậu đã cứng đầu như vậy, vậy tôi sẽ giúp cậu toại nguyện. Anh đúng là vô phương cứu chữa. Bùi gia tôi không bảo vệ nổi anh. Đây là anh tự tìm đến. Người đâu? Tôi phải đem cái tên khốn này treo phía trên hội trường, cho mọi người biết chống đối lại Long Thành kết cục là như thế nào. Mạo phạm, không biết tốt xấu. Các người có biết anh ta là ai không? Này cô gái, ý của cô là bảo vệ anh ta? Ngu ngốc. Tôi là đang bảo vệ anh đấy. Thật là ngu ngốc. Phải nói là ngu hết thuốc chữa. Những gì anh nên làm bây giờ là lập tức xin lỗi anh ấy. Vì Bùi gia các người, và cũng vì ba anh, xin một con đường sống. Đừng để Bùi gia các người sự nghiệp ngàn năm bị hủy hoại dưới cái miệng không biết gì của anh. Tôi có nghe nhầm không? Ý của cô là bảo tôi xin lỗi cậu ấy. Chuyện anh ngoại tình tôi có thể tha thứ, nhưng đừng vì sự ngu ngốc của anh tự hại bản thân mình, lại còn liên lụy cả Bùi gia. Lê gia không phải anh có thể gánh nổi đâu. Chỉ là Lê gia thôi đã làm cho cô sợ như vậy rồi. Mấy năm nay đã để cô sống suôn sẻ quá rồi, chỉ biết nóng nảy hơn mà thôi. Cậu coi thường Lê gia tôi phải không? Đừng nói Lê gia tôi vì quen biết vị đó, nhân vật cao cao tại thượng đó, nên một bước lên mây. Lê gia tôi còn là bạn tốt với ngài Ngô. Loại người như cậu có thể tìm ai dựa vào chứ? Hay là cậu có thân phận gì không ai bị nổi, dựa vào cái miệng tiêu diệt Lê gia tôi sao? Đồ không biết tốt xấu. Câm miệng lại. Cái đồ chó cậy thế chủ. Làm gì thế? Cô dám đánh tôi? Đánh anh thì đã làm sao? Nhưng những gì anh vừa nói cũng đúng. Chỉ là Lê gia thôi, lật đổ chẳng qua cũng chỉ cần mở miệng mà thôi. Quá rồi, quá lắm rồi.
Mau mời tôn chủ lên đi, dạy dỗ lại hai cái tên này, đồ không biết tốt xấu, thấy vật như thấy người. Cái này được làm bằng sắt ngàn năm tuổi. Tôn chủ chưa bao giờ cho nhìn thấy khuôn mặt thật, nhưng nay đã kết bạn với tôi, đã tặng món quà này cho tôi, bảo vệ Lê gia tôi thịnh vượng trăm năm. Lê gia có phúc thật đó. Sau này xin Lê thiếu gia giúp đỡ nhiều hơn. Tất nhiên rồi. Hàng giả thôi. Anh dám nói đồ mà tôn chủ tặng là đồ giả à? Tôi không nói về đồ, mà là tôn chủ kia kìa. Đúng là không biết trời cao đất dày. Anh có biết sỉ nhục tôn chủ tội lớn thế nào không? Nếu tôi có thể chứng minh tôn chủ mà anh nhắc đến là giả mạo, vậy anh tính sao đây? Anh, tôn chủ đến. Là ai dám ở đây gây náo loạn? Bái kiến tôn chủ. Xin bái kiến tôn chủ. Cậu là ai vậy? Sao thấy bổn tôn chủ mà không quỳ? Tôi chỉ quỳ trước trời đất và cha mẹ. Những người còn lại không xứng, đúng là to gan. Còn không mau quỳ xuống nhận lỗi. Bất kính với tôi thì chính là có ý chống đối tôi. Kéo tên không biết tốt xấu này xuống cho tôi. Tôn chủ, tuyệt đối không được. Chỉ cần anh ra lệnh, cả Long Thành này sẽ bị đảo lộn. Tôi ẩn danh tại nơi này, thế mà lại bị một kẻ tầm thường sỉ nhục. Còn đứng ngay ra đó làm gì? Vâng, tôi cho anh thêm một cơ hội. Mau quỳ xuống xin tha đi. Tôi nói rồi, các người không đủ tư cách. Được lắm, để tôi xem ngài Ngô đến rồi. Anh còn có thể ngang ngược nữa không? Gì chứ? Ngài Ngô sao? Ngô Thiên Lâm. Đúng vậy. Ngài Ngô tuân theo lệnh của tôn chủ, gửi đơn hàng trị giá 300 tỷ cho Bùi gia. Chắc cũng sắp đến rồi. Bùi tổng, buổi đấu thầu sắp diễn ra rồi. Nếu cứ để anh ta làm loạn, chúng ta chắc chắn sẽ bị liên lụy. Lâm thần, anh làm loạn đủ chưa? Cứ phải để mọi thứ đến mức không thể cứu vãn được mới chịu được đúng không? Cái gì gọi là không thể cứu vãn? Đơn hàng 300 tỷ sao? Anh biết rõ đơn hàng này quan trọng với tôi như thế nào. Tôi vất vả vô cùng. Bùi gia mới có được địa vị như hôm nay. Không thể để anh phá hủy mọi thứ trong thời điểm quan trọng này. Trong mắt cô chỉ có quyền lực và địa vị, còn tôi chả là gì cả, phải không? Phải. Tôi sống sờ sờ đứng trước mặt cô, nhưng cô lại vờ như không thấy. Cô thậm chí không biết chính vì sự kiêu ngạo và thờ ơ của cô sẽ khiến cô mất những gì. Tôi muốn xem ai dám lấy mạng của tôi. Cút xuống cho tôi. Tên tranh láo xược kia, anh còn không mau xuống đây. Đây là chỗ của tôn chủ. Thằng nhóc, vị trí đó là chỗ ngồi danh dự nhất của cả phòng tiệc này. Không phải ngài Ngô, không phải người có tiền có quyền, hay người đứng trên vạn người thì không thể ngồi. Sao ông lại dám chắc tôi không phải là người có tiền có quyền? Ăn nói bậy bạ. Một đứa con rể bị Bùi gia đuổi cổ, lại ảo tưởng mình là người có tiền có quyền. Đúng là trò hề mà. Đúng đó. Cậu tưởng cậu là cái thá gì chứ? Tưởng mình là nhất trên đời sao? Thân phận của anh ấy các người không xứng được biết đâu. Người ta nói ở đây rất sang trọng. Với tôi mà nói, toàn bộ những người ở đây cũng chỉ là lũ chuột cống mà thôi, vô pháp vô thiên. Người đâu? Lâm thần, tôi thật sự phục anh sát đất. Chắc ở nhà tập diễn tuồng nhiều lắm hả? Vẫn có thể bắt chước được 1/10.000. Phong cách của giới thượng lưu, diễn xuất tốt lắm. Cầm đi mua mấy cái bánh bao, còn có thể sống thêm được vài ngày đó. Tôi thấy cô cũng xinh. Sao lại đi theo cái tên không biết tốt xấu này vậy? Tôi thấy anh mới là người không biết tốt xấu đấy. Hiện tại ở Long Thành này, còn ai có thể so với anh ấy chứ? Anh ta là thứ ăn hại, bị Bùi gia đuổi cổ. Dù là địa vị hay khả năng tài chính, kể cả tôn nghiêm anh ta đều không có. Tôi nói anh ta là con thú, đã là khen anh ta lắm rồi. Tên này không có gì trong tay, cũng chẳng làm gì ra hồn. Sau khi bị Bùi gia tống cổ, đã phát bệnh rồi. Chính là bệnh thần kinh đấy. Bây giờ không còn chốn dung thân, nên mới ở đây phô trương thân thế, giả thần giả quỷ. Chẳng qua chỉ muốn mượn danh nghĩa của Bùi gia. Cũng may Ngọc Thi đã nhìn thấu bộ mặt thật của anh ta từ lâu, sớm đuổi anh ta đi. Đúng là chẳng được tích sự gì. Hơn nữa, anh ta không chỉ không làm được gì, mà còn không xem Bùi gia ra gì. Từ lâu đã sớm thông đồng với người phụ nữ này, thậm chí còn đánh bị thương mẹ và em trai của Ngọc Thi. Tôi không biết anh ta đã dùng cách gì để lẻn vào đây, nhưng mục đích của anh ta chính là phá hoại đơn hàng 300 tỷ của Bùi gia. Trí tưởng tượng cũng phong phú quá nhỉ. Tất cả những người có mặt hôm nay đều là người có máu mặt trong giới làm ăn. Còn có tôn chủ ở đây, anh nghĩ trò vặt vãnh của anh có thể lừa được ai chứ? Lâm thần, đây có phải lý do hôm nay anh đến đây không? Tôi thất vọng về anh quá. Anh ta nói gì cô cũng tin à? Chúng ta ở bên nhau 3 năm, cô chưa từng muốn
tìm hiểu tôi là người như thế nào. Lâm Thần, Bùi tổng của chúng tôi nuôi kẻ ăn bám như anh 3 năm rồi. Bây giờ anh còn trách tội Bùi tổng sao? Mọi thứ của Bùi gia đều do tôi cho. Bùi gia xin lỗi tôi mới đúng. Anh cầm đi. Vẫn chưa đủ mất mặt phải không? Tôi biết chuyện ly hôn đã ảnh hưởng rất lớn đến anh, nhưng tôi cũng đã bồi thường cho anh rồi. Anh có đảm đương được trách nhiệm mà một người đàn ông nên có không? Cô im đi. Anh mãi mãi chỉ có thể bám váy phụ nữ thôi phải không? Được. Để mặc tình cảm 3 năm nay của chúng ta, tôi không trách anh. Bây giờ anh lập tức nhận sai với họ, quỳ xuống dập đầu nhận tội với tôn chủ. Tôi sẽ xin cho anh một con đường sống. Chúng ta chia tay trong êm đẹp. Không cần. Cô nói vì tôi, nhưng thật ra là sợ tôi phá hỏng vụ làm ăn 300 tỷ của cô. Tên vô ơn không biết tốt xấu. Không cần phí lời nhiều vậy đâu. Người trong giới làm ăn, đừng để tình cảm xen vào. Bùi tổng, tôi khuyên cô, cần cắt đứt thì cắt đứt ngay. Bùi tổng, nếu vì tên vô dụng này mà ảnh hưởng đến Bùi gia, vậy Bùi gia nhất định sẽ trở thành trò cười của Long Thành. Lâm Thần, anh vốn không hề biết 3 năm nay tôi đã vì Bùi gia làm những gì. Nhưng tôi không trách anh. Dù sao thân phận chúng ta khác nhau, có quan điểm khác nhau. Đến ngày hôm nay, tôi cũng không muốn nói thêm nữa. Từ giờ trở đi, Lâm Thần anh có nói gì hay làm gì cũng không liên quan gì đến Bùi gia chúng tôi. Được lắm. Lâm Thần, thân phận của anh và tôi khác biệt nhau. Tôi vốn không muốn phí lời với anh, nhưng tối nay anh không phân biệt tôn ti, mạo phạm tất cả khách quý, thậm chí còn muốn gây họa cho Bùi gia. Tôi không thể bỏ qua cho anh. Vậy anh muốn thế nào đây? Các vị, tôi lấy danh nghĩa con trai trưởng của Lê gia tại Long Thành, tương lai sẽ là người nắm quyền cao nhất. Xin mọi người hãy cùng với tôi phong sát Lâm Thần toàn thành. Chúng ta cùng nhau chung sức triệt đường sống của anh ta. Cậu ta địa vị thấp kém, hành vi thấp hèn. Trương gia sẵn lòng liên thủ với Lê gia triệt tiêu đường sống của cậu ta. Còn có Đinh gia tôi nữa, không chừa đường sống cho cậu ta. Tôi nhất trí, bất kính với ngài Ngô, bất kính với trưởng bối, ngay cả tôn chủ cũng không xem ra gì. Tiêu gia tôi sẵn sàng giúp đỡ các gia tộc ở đây cắt đứt đường sống của cậu ta. Lý gia chúng tôi sẽ cắt đứt đường sống của cậu ta. Trần gia chúng tôi cũng sẽ cắt đứt đường sống của cậu ta. Mục gia chúng tôi sẽ cắt đứt đường sống của cậu ta. Sở gia chúng tôi cũng sẽ cắt đứt đường sống của cậu ta. Lưu gia chúng tôi sẽ cắt đứt đường sống của cậu ta. Lâm Thần, anh tới số rồi. Bùi tổng, may là cô đã sớm ly hôn với anh ta, nếu không thì chắc chắn anh ta sẽ liên lụy đến chúng ta. Lâm Thần, đây là điều mà anh muốn sao? Lâm Thần, sau đêm nay, Long Thành này không thể chứa chấp cậu nữa. Nếu cậu không biến khỏi Long Thành thì cũng đừng mơ kiếm được một xu nào ở đây. Sau đêm nay, những con chó của Long Thành sẽ được canh chừng nghiêm ngặt, để không có con nào giành ăn với cậu. Anh chỉ còn 1 phút nữa thì Lê gia của anh sẽ biến mất khỏi cái Long Thành này. Cậu đúng là đi đến ngõ cụt rồi mà vẫn còn mơ mộng hão huyền nhỉ. Tôi sẽ để cậu cảm nhận một chút như thế nào là tuyệt vọng. Người đâu? Đánh gãy cái chân chó của cậu ta cho tôi. Ngài Ngô đến. Thuộc hạ Lê Thế Sơn tham kiến ngài Ngô. Các người đang làm gì vậy? Ngài Ngô, buổi tiệc tối nay xảy ra chút sự cố, đã lọt vào một con ruồi. Một con ruồi sao? Chỉ là một thứ rác rưởi không đáng nhắc đến ạ. Nếu ngài thấy phiền thì tôi sẽ dọn dẹp ngay lập tức. Bữa tiệc tối nay vô cùng quan trọng, những người không liên quan không được phép làm gián đoạn kế hoạch của tôi. Tất nhiên là vậy rồi. Ngài Ngô, tối nay vẫn còn có một vị khách quan trọng nữa. Chắc là ngài cũng biết là ai rồi. Lẽ nào là tôn chủ? Ngài Ngô, vị này chính là tôn chủ. Tôn chủ rất hiếm khi xuất hiện, nhưng vì nể mặt của tôi nên mới đồng ý đến buổi tiệc tối nay. Không ngờ lại gặp một kẻ vô liêm sỉ, không chỉ bất kính với ngài Ngô mà còn bất kính với cả tôn chủ. Mong ngài hãy trừng phạt hắn. Ngô Thiên Lâm, to gan, dám gọi thẳng họ tên của ngài Ngô. Cái thứ không biết sợ là gì này? Lâm Thần, anh điên rồi sao? Ngô Thiên Lâm, Bùi tổng, mau đi thôi, đừng để bị hắn liên lụy. Ngài Ngô à, chính là hắn, cái thứ mắt mù này. Ngài Ngô, ngài, cái thứ không biết sợ là gì? Mau biến đi hết cho tôi. Ngô Thiên Lâm, tham kiến Lâm thiếu gia. Ngô Thiên Lâm có mắt không tròng, đã bất kính với ngài, xin Lâm thiếu gia trách phạt. Không buồn đâu. Nếu ông mà đến sớm thì làm sao tôi có thể thấy bộ dạng hùng hùng hổ hổ của những tên dưới quyền đại nhân vật ở Long Thành chứ? Chuyện tối nay là do tôi chịu trách nhiệm.
Tôi nhất định sẽ cho Lâm thiếu gia một câu trả lời. Mời Lâm thiếu gia ngồi vào ghế đầu. Ghế đầu sao? Đây là vị trí cao nhất của Long Thành. Không có quyền lực, không ngồi trên vạn người thì không thể ngồi lên vị trí này. Những người ở đây đều không thể ngồi. Tôi cũng vậy. Chỉ có Lâm thiếu gia mới có quyền được ngồi. Vậy thì tôi cung kính không bằng tuân lệnh. Những người tối nay đã bắt nạt Lâm thiếu gia, tôi sẽ tính sổ với từng người một. Ngài Ngô, có phải ông đã nhầm rồi không? Cậu ta, im miệng. Cặn bã. Ông nội, tao không có đứa cháu nào như mày. Rốt cuộc cháu đã làm gì sai? Mày còn dám nói sao? Tối nay mày đã nói những gì? Trong lòng mày còn không rõ sao? Cháu chả làm gì cả. Lẽ nào cậu ta thật sự là... Tao làm lụng vất vả bao năm nay, chỉ đợi đến tối nay nữa thôi. Nhưng bây giờ thì tất cả đã bị mày phá hỏng hết rồi. Cháu thật sự không làm gì cả. Ông phải tin cháu. Vốn dĩ tôi nghĩ rằng Lê gia các người sau đêm nay thì sẽ lên như diều gặp gió, nhưng không ngờ lại gây ra họa lớn đến vậy. Bây giờ tôi cũng không thể cứu nổi các người đâu. Ngài Ngô, xin ngài hãy cho Lê gia một con đường sống đi mà. Lâm thiếu gia, tại sao thái độ của cậu chủ Lê gia lại kém như vậy? Lâm thiếu gia, mong cậu, cháu của ông nói, tạm thời không nhắc đến việc Lê gia hôm nay sẽ một bước lên mây. Chỉ dựa vào việc kinh doanh của gia tộc đã tồn tại được 90 năm và không ngừng phát triển, thêm vào đó là sự phù hộ của hổ núi Long Thành, sau này chắc chắn sẽ lên như diều gặp gió và phát triển mạnh mẽ. Một Lê gia như vậy còn cần phải xin người khác cho mình con đường sống sao? Thằng nghịch tử này không ngờ lại làm ra chuyện đại nghịch bất đạo như vậy. Hôm nay sẽ mặc cho Lâm thiếu gia xử lý. Ông nội, ông không thể làm vậy với cháu. Im miệng, các thằng nghịch tử này. Đầu tiên thì anh ta nói tôi giả điên, giả khùng. Sau đó thì nói tôi ham muốn gia thế của Bùi gia, còn đòi lấy đi một cái chân của tôi, đặt lên bàn tiệc trong hội trường này. Rồi lại kêu gọi các gia tộc lớn ở đây triệt đường sống của tôi nữa. Trong mắt của một gia tộc quyền quý như là Lê gia đây thì tôi chẳng qua chỉ là một chàng rể bị Bùi gia vứt bỏ mà thôi. Lê thiếu gia, cậu uy phong thật đấy. Lần này Lê gia khó mà qua nổi kiếp nạn rồi. Tôn chủ đại nhân, cứu tôi với tôn chủ đại nhân. Là hàng giả thôi. Lâm thiếu gia, xin hãy tha cho tôi. Xin anh tha cho tôi đi. Xin anh tha mạng cho tôi. Tôi sắp một bước lên trời rồi. Tôi sắp thăng quan tiến chức rồi. Tôi sắp một bước lên trời rồi. Cái lũ các người, cái lũ vô dụng các người, đợi ngày đi chầu ông bà đi. Thôi xong rồi, các thằng nghịch tử này. Đây chính là kết cục của bọn họ. Tôi nói Bùi gia có ngày hôm nay, tất cả đều dựa vào tôi. Tôi nói tập đoàn Xích Diễn bước vào Long Thành là vì lợi ích của tôi. Tôi nói vị trí cao này là dành cho tôi. Giờ cô đã nhìn thấy chưa? 3 năm rồi đó Lâm thần. 3 năm nay tôi chưa từng nghe được một câu thật lòng nào từ anh. Bây giờ anh lấy tư cách gì để trách móc tôi chứ? Tôi nói thì cô sẽ tin sao? Bùi tổng vì Bùi gia mà bỏ ra không biết bao nhiêu tâm huyết, mọi người đều có thể nhìn thấy. Lâm thần, anh có còn là một người đàn ông không vậy? Cô im miệng ngay. Tôi không biết tại sao anh lại giấu tôi, nhưng trong 3 năm qua tôi đã cố gắng hết mình, dùng hết tất cả sức lực của mình mới có được Bùi thị của ngày hôm nay. Anh không thể chỉ dùng một câu nói mà phủi sạch hết công sức của tôi như vậy. Cô Bùi, hình như cô đã đánh giá cao bản thân mình rồi. Ngài Ngô, Bùi gia có được ngày hôm nay là nhờ có sự trợ giúp của Lâm thiếu gia. Lúc đầu Bùi gia bị phá sản, tôi thấy cô đau đớn tột cùng nên đã âm thầm sắp xếp một số nguồn vốn cho cô, nhưng lại sợ lòng tự trọng của cô bị tổn thương nên đã làm một người bình thường âm thầm đồng hành bên cạnh cô. Cứ như vậy đã được 3 năm rồi. Nhưng 3 năm đồng hành này đối với cô mà nói chẳng hề có ý nghĩa gì. Không phải vậy đâu. Ý của tôi là cô không cần phải giải thích. Vốn dĩ là hai chúng ta không cùng một thế giới, vì vậy lối đi cũng khác và chúng ta cũng không thể đi cùng nhau. Từ nay về sau hãy tự chăm sóc cho mình, ngài Ngô. Chuyện tối hôm nay chỉ là hiểu lầm thôi. Đúng vậy, chuyện này không liên quan gì đến Tiêu gia của chúng tôi, đều là do Bùi gia và Lê gia làm cả. Trình gia của Long Thành nguyện dốc hết sức thỏa mãn tất cả yêu cầu của Lâm thiếu gia. Còn cả Tiêu gia của chúng tôi đều tại chúng tôi nghe lời của kẻ tiểu nhân. Cái gì mà Lê gia toàn là vớ vẩn, đã mạo phạm đến ngài, xin ngài hãy lượng thứ. Lý gia Long Thành chúng tôi xin tạ lỗi với Lâm thiếu gia. Trần gia cũng xin tạ lỗi với Lâm thiếu gia.
Mục gia cũng xin Lâm thiếu gia thứ tội. Sở gia mong Lâm thiếu gia động lòng lượng thứ. Lưu gia cũng xin ngài đừng trách tội, thì ra đều là hiểu lầm. Đúng vậy, hiểu lầm mà thôi, tất cả đều là hiểu lầm. Vậy các người tự tuyệt đường sống đi. Nhưng, Lâm thiếu gia, ngài thế này có chút làm khó người khác rồi. Sao nào? Ý của Trình gia chủ là không đồng ý sao? Không phải đâu ạ. Yêu cầu mà Lâm thiếu gia đưa ra, chúng tôi sẽ làm hết sức mình. Có gì không thỏa đáng sao? Chỉ là hiểu lầm thôi. Nhưng việc tự cắt đường sống này vẫn nên xem lại. Tôi gọi cậu một tiếng thiếu gia, nhưng cậu phải hiểu rằng làm việc gì cũng đừng nên triệt hết đường lui. Vô lý. Ngài Ngô, tôi vốn có ý xin lỗi nhận sai. Nhưng mà tất cả những gì hôm nay cậu ta làm, Long Thành quyết không bỏ qua. Cậu có biết cậu đang nói chuyện với ai không? Nhưng mà cậu ta muốn diệt sạch hào môn ở Long Thành. Những nhà quyền thế ở đây, có nhà nào mà không có tiếng mấy chục năm, tiếng tăm vang dội cả vùng. Cậu ta có tư cách gì mà chỉ một câu nói lại muốn đạp đổ chúng tôi chứ hả? Một câu nói nhẹ nhàng của cậu ấy mà muốn náo loạn cả Long Thành. Như vậy có vẻ quá ngang ngược rồi. Đúng là muốn tạo phản mà. Ngài Ngô quá lời rồi. Chúng tôi chỉ muốn tìm một đường lui thôi. Nhưng cậu ta muốn ép chúng tôi đến đường cùng. Tuyệt đối không thể nào. Cậu to gan thật. Nếu ngài thật sự muốn đối đầu với chúng tôi, vậy chúng tôi chỉ có thể liên thủ phản kích lại thôi. Chỉ dựa vào một câu nói của cậu mà muốn triệt đường sống của chúng tôi không đồng ý đâu. Nói đùa thì thôi đi, nhưng nếu là thật, Tiêu gia chúng tôi cũng không đồng ý. Ngoại trừ được ngài Ngô kính nể ra, cậu còn gì nữa chứ? Được, tôi làm theo ý ông. Trong vòng 3 phút Đinh gia sẽ phá sản. Mặc dù Đinh gia tôi không còn oai phong như trước, nhưng cũng không yếu đuối dễ ức hiếp. Câm miệng. Lâm thiếu gia muốn diệt Đinh gia, chỉ cần 3 phút. Ngài Ngô, ngài không cần bảo vệ hắn đến vậy đâu. Huống hồ nơi đây không chỉ có Đinh gia. Không sai, Trình gia tôi đồng ý liên thủ với Đinh gia, còn cả Tiêu gia tôi nữa. 3 gia tộc lớn nếu đã đoàn kết như vậy, vậy cùng đời bị lật đổ đi. Xem ra hôm nay cậu quyết phải làm đến cùng đúng không? Im miệng. Cậu dám bất kính thế sao? Người đâu? Lôi 3 người bọn họ xuống cho tôi. Ngài Ngô, lẽ nào ngài muốn làm kẻ thù của những đại gia tộc Long Thành sao? Thế gia Long Thành cũng xứng so sánh với Lâm thiếu gia sao? Trừ khi cậu ta có gia thế lớn hơn, mới có thể khiến chúng tôi đều phục. Nếu không thì không thể nào có thể triệt đường sống của chúng tôi được. Alo, gia chủ, không ổn rồi. Tập đoàn xảy ra tình huống bất ngờ, vô cùng khẩn cấp, sắp phải phá sản rồi. Cái gì? Vị hôn phu của Thẩm Minh Ngọc tôi muốn triệt đường sống của các người. Sao lại không được? Thẩm gia của Hoa Thành chẳng lẽ là Thẩm gia giàu nhất cả nước đó sao? Nghe nói Thẩm gia của Hoa Thành mỗi một chi họ đều vượt xa những gia tộc ở đây. Đúng là vô cùng lớn mạnh. Kính dân Lâm thiếu gia một chiếc đồng hồ Patek Philippe, một chiếc Lamborghini, một căn nhà sang trọng khu hàng cung hào, một chiếc thẻ đen trị giá 1 tỷ của Thẩm thị. Tôi ngưỡng mộ Lâm thiếu gia đã lâu. Nếu anh đã ly hôn rồi, mong mọi người ở đây làm chứng cho tôi. Thẩm Minh Ngọc của Thẩm gia ở Hoa Thành hy vọng có thể trở thành vị hôn thê chính thức của anh. Bùi tổng, cô ta không phải là người phụ nữ Lâm thần đã ngoại tình sau lưng cô đấy chứ? Vị hôn thê sao? Mạnh tay thật đấy. Lâm thiếu gia, đều tại tôi có mắt không thấy Thái Sơn. Tôi nguyện tự triệt đường sống, không oán than nửa lời. Nhưng mà tôi còn có một thỉnh cầu. Hy vọng Lâm thiếu gia cho con cháu Đinh gia chúng tôi một con đường sống. Người có phẩm hạnh đoan chính thì có thể. Cảm ơn Lâm thiếu gia. Các người thì sao? Tôi cũng tình nguyện tự triệt đường sống. Lý gia của chúng tôi cũng vậy. Trần gia chúng tôi cũng nguyện nghe theo cậu. Mục gia cũng xin tùy ngài định đoạt. Sở gia cũng vậy ạ. Giao cho ông đấy. Vâng ạ. Cô Thẩm à, có phải chúng ta nên nói chuyện rõ ràng không? Tất nhiên rồi. Nếu như Lâm thiếu gia có hứng thú. Nơi này đông người, chúng ta tìm chỗ khác nói đi. Vậy thì xin mời Lâm thiếu gia dẫn đường.
Lâm thiếu gia à, tôi đi vệ sinh một chút. Ngài Ngô, đơn hàng đó, ông dự định thế nào? Lâm thiếu gia đã rời khỏi Bùi gia rồi. Đơn hàng đó đương nhiên sẽ bị hủy. Chính là bởi vì đã rời đi, cho nên đơn hàng đó càng phải giao cho Bùi gia. Tại sao? Chẳng lẽ đây là ý của Lâm thiếu gia? Đương nhiên không phải rồi. Bùi gia và Lâm thiếu gia đã không còn liên quan gì nữa. Chúng ta càng không cần phải tiếp tục nâng đỡ Bùi Ngọc Thi nữa. Vậy nên cái dự án này mới càng phải giao cho Bùi thị đó. Đây là cơ hội tốt để đưa Bùi thị một bước lên mây. Mặc dù vốn đầu tư của dự án rất hấp dẫn, nhưng chi phí khởi điểm lên tới hàng chục tỷ. Đây là tất cả số tiền mà tập đoàn Bùi thị có thể huy động được. Nếu như Lâm thiếu gia vẫn còn ở Bùi thị, họ có thể yên tâm mà đầu tư vốn. Nhưng mà Lâm thiếu gia đã không còn ở Bùi gia nữa. Vậy nên bắt đầu từ hôm nay, tập đoàn Xích Diễm sẽ âm thầm rút lại hết sự hỗ trợ mà trước đây đã trao cho Bùi thị. Hợp tác giữa các bên bị chấm dứt hoàn toàn. Đầu tư không đúng chỗ, hạng mục 300 tỷ này sẽ không thể tiến hành được. Cuối cùng, số tiền bồi thường vi phạm hợp đồng khổng lồ đó sẽ hoàn toàn đè bẹp tập đoàn Bùi thị. Ngài Ngô à, đừng nói thế chứ. Nhỡ đâu Bùi Ngọc Thi cô ta thật sự có thể dựa vào khả năng của bản thân mà lật ngược tình thế, cứu vãn được tình thế. Nếu như cô ta biết thân biết phận, chi bằng thẳng thắn từ chối. Như thế mới là lựa chọn khôn ngoan nhất. Nếu không thì cô ta sẽ khiến cho Bùi gia tốn công vô ích, cuối cùng sẽ dẫn đến sự sụp đổ hoàn toàn. Đó là do bọn họ gieo gió gặt bão. Cô muốn lấy việc này trả thù Bùi gia sao? Tôi chỉ là muốn khiến bọn họ hiểu rõ bản thân, để cho bọn họ biết không có anh Lâm Thần thì bọn họ không làm được cái gì cả. Rốt cuộc cô là ai? Đại tiểu thư Thẩm gia ở Hoa Thành. Nếu là như vậy thì cô hãy về nhà đi. Sao anh cứ đuổi tôi đi mãi thế? Tôi nói rồi, tôi là vị hôn thê của anh. Ý cô là sao? Anh mở ra xem thử là biết ngay mà. Anh xem thử đi. Anh mở ra xem là biết. Tôi mới là người định mệnh của anh. Tôi Cuộc đấu thầu đã bị đình trệ. Tôi muốn xác định kế hoạch phát triển tiếp theo của tập đoàn. Đều tại cái tên Lâm Thần đó, hôm đó gây rối. Nếu không thì đơn hàng 300 tỷ đó sẽ là của chúng ta rồi. Được rồi, bây giờ anh ta đang hưởng bao nhiêu phước lành. Đợi sau này tiểu thư Thẩm gia ghét bỏ anh ta rồi thì sẽ phải chịu bấy nhiêu khổ sở thôi. Bùi tổng à, cô nói đúng lắm. Chuyện tốt lành nào cũng phải tự mình tạo dựng. Alo, cái gì? Tập đoàn Bùi thị đã trúng thầu rồi. Là cuộc gọi từ tập đoàn Xích Diễm sao? Không sai. Hạng mục 300 tỷ này bây giờ đã là của Bùi gia chúng ta rồi. 300 tỷ. Vậy sau này Bùi gia là người giàu có nhất ở Long Thành rồi. Bùi gia cuối cùng cũng đã có ngày hôm nay. Vậy mới nói, bất kể Lâm Thần anh ta đã quấy rầy thế nào thì ngài Ngô vẫn xem trọng năng lực của Bùi tổng cô. Nếu không thì sao chúng ta có thể trúng thầu chứ? Tập đoàn Xích Diễm không hổ là doanh nghiệp hàng đầu của Long Thành. Cuối cùng thì người ta vẫn phải nhìn vào thực lực. Bắt đầu từ ngày mai, tất cả vốn và nhân viên của tập đoàn sẽ đổ hết tâm huyết vào dự án này. Đợi đến khi cái hạng mục này giúp chúng ta trở thành tập đoàn hàng đầu của Long Thành, nói không chừng cái tên Lâm Thần kia đã sớm bị cái cô đại tiểu thư Thẩm gia kia đã đi rồi. Đến lúc đó anh ta có thể sẽ đến tìm cô đấy Bùi tổng. Nếu đúng là như vậy sẽ chỉ làm tôi càng thêm chán ghét thôi. Chỉ có năng lực của bản thân mới là cái đáng tin cậy nhất. Lâm Thần à, anh sẽ không bao giờ hiểu được đạo lý này đâu. Lẽ nào đây là hổ phu? Chỉ là một chiếc vòng cổ mà thôi. Đây không chỉ là một chiếc vòng cổ, nó đại diện cho sức mạnh và quyền thế có 102 trên thế giới này. Hổ phù này có thể chống lại hàng ngàn binh mã. Mọi người đều mong chờ một ngày sẽ lại thấy được chiếc vòng cổ này. Hôm nay nó nằm trong tay anh rồi. Nếu nói thiên hạ vô địch cũng không quá. Tất cả chỉ là hư danh mà thôi. Nếu đã không màng tới hư danh, vậy chắc anh cũng không để tâm việc làm con rể của Thẩm gia rồi. Tôi nghe được rằng ở Hoa Thành, những người công khai tỏ tình với cô
đã là hàng trăm rồi. Tôi chỉ là một người bình thường, làm sao xứng với cô? Tôi có thể viết văn, anh có thể đánh võ. Tính ra giữa hai ta không có khoảng cách quá lớn, nhưng tôi có tiền, cũng đủ để lấp đầy khoảng cách giữa chúng ta. Cô cũng biết, tôi cũng vừa mới kết thúc một cuộc hôn nhân thất bại. Đó là bởi vì cô ta có mà không biết giữ. Tôi hiểu anh hơn cô ta, cũng hợp với anh hơn. Lâm Thần, anh cưới tôi đi. Xin lỗi, tôi ra ngoài trước. Không cần đâu. Ông có việc gì không? Lâm thiếu gia, hôm nay Bùi lão gia tỉnh dậy, đột nhiên công bố di chúc. Chuyện này có liên quan gì đến tôi? Ông ấy để lại cho cậu 80% tài sản. Gì cơ? Tại sao lại giao tài sản cho Lâm Thần? Đúng đấy, anh ta tính làm gì vậy chứ? Ly hôn rồi, còn muốn lấy tiền của nhà chúng ta. Ngọc Thi à, con nói gì đi chứ? Quyết định của ông nội, con cũng hết cách rồi. Đó là số tài sản mà con cực khổ kiếm được, chẳng liên quan đến nửa đồng của Lâm Thần. Bây giờ con lập tức gọi cho nó, bảo nó từ bỏ quyền thừa kế. Chẳng lẽ con muốn nó lấy hết tiền của nhà chúng ta đi ra ngoài nuôi người phụ nữ khác sao? Lâm Thần, anh thay đổi thất thường thì cũng thôi đi, bây giờ còn muốn dựa vào tiền của Bùi gia nuôi người phụ nữ khác. Anh đúng là một tên vô dụng. Tôi tuyệt đối sẽ không để anh lấy tiền của Bùi gia đi thảnh thơi vui vẻ với người khác. Alo, Lâm Thần, ngày mai ông nội xuất viện, chúng tôi chuẩn bị tổ chức tiệc gia đình. Ông nội hy vọng anh có thể đến. Tôi thấy không cần thiết đâu. Sức khỏe của ông nội bây giờ không tốt lắm. Có lẽ lần này là lần gặp mặt cuối cùng. Anh khiến tôi thất vọng rồi, chẳng lẽ còn muốn để ông nội thất vọng về anh sao? Được rồi, 10 giờ sáng mai gặp ở Vân Lan Đình. Vậy là ngày mai anh vẫn muốn về Bùi gia phải không? Ông nội đối với tôi ân cao như núi, lần này coi như là từ biệt đi. Lâm Thần, cháu đâu rồi? Sao cháu không đến chơi cờ với ông? Lão gia, ba không thể thiên vị như vậy được. Lâm Thần đã ly hôn với Ngọc Thi rồi, ba còn nghĩ tới nó làm gì? Ly hôn gì chứ? Lão gia bị mắc hội chứng suy giảm trí nhớ, cũng chính là chứng mất trí ở người già mà chúng ta hay nói. Lúc thì tỉnh táo, lúc thì mơ hồ. Tương lai có lẽ có thể quên luôn cả mọi người. Làm sao có thể như vậy? Vậy thì chúng ta tranh thủ thay đổi di chúc đi. Phải, ông ấy đã như vậy, đừng để bị tên tiểu tử Lâm Thần kia nhìn ra được. Mẹ phải tìm một thần y mới được, ít nhất có thể làm lão gia tỉnh táo lại trong một tiếng. Như vậy có quá tàn nhẫn với ông nội rồi không? Ngọc Thi à, con vất vả kiếm tiền như thế, khi không lại đem cho người khác như vậy, không tàn nhẫn sao? Nghe lời mẹ, người làm việc lớn bắt buộc phải có dạ tâm. Đồ vô dụng, sao bây giờ cậu mới đến? Con rể của cô trông kiêu căng quá nhỉ? Bữa tối gia đình quan trọng như vậy, cô xem nhiều người lớn thế này. Bác gái của Ngọc Thi ở đây chờ, có một mình cậu ta. Đâu phải chị không biết, cậu ta chỉ là một tên vô dụng, hiếm lắm chúng ta mới có bữa cơm gia đình. Đừng nói về cậu ta nữa, tránh gây mất hứng. Đúng đó, tốt nhất là đừng dây vào loại người này, không làm được việc gì ra hồn, chỗ nào cũng vô tích sự. Thấy vẻ mặt của anh ta bây giờ không? Giống như thể Bùi gia chúng ta nợ anh ta rất nhiều tiền vậy. Làm ồn ào như thế này thì ra thể thống gì? Lâm Thần, cháu qua đây ngồi với ông. Ông đích thân gọi điện bảo cháu tới đây, sao có thể để cháu chịu thiệt thòi chứ? Ông nội, là Ngọc Thi gọi cho cháu mà, hình như ông nhớ là ông gọi mà. Ông nội bị sao vậy? Trông có vẻ hơi lẩm cẩm rồi. Hai đứa nhỏ này sao lại giận dỗi nhau đến thế? Ông nội, thực ra ông nội à, cháu không bắt nạt anh ta. Ông nội à, ông không thân không thích gì với anh ta hết. Sao lại thiên vị như vậy? Nó là cháu rể của ông, sao lại không thân không thích chứ? Người một nhà, ông bênh vực nó, có gì không đúng sao? Được rồi, tôi thấy mọi người đến cũng gần đủ rồi. Bữa tiệc của chúng ta bắt đầu được rồi đấy. Chờ đã, hôm nay được dịp cả nhà vui vẻ,
nên cháu đã mang đến 2 chai rượu ngon. Ông nội, đây là chai rượu cháu đã lựa chọn kỹ lưỡng cho ông. Đây là loại rượu nổi tiếng, được cả thế giới biết đến. Chị họ của Bùi Ngọc Thi. Chỉ riêng chai này đã trị giá 1 triệu đó. Cái gì? Chỉ có một chai rượu này mà lại tốn đến 1 triệu sao? Một chai rượu thôi, chị gái của cháu không dễ dàng gì mới có thể gây dựng được gia sản này. Cháu đừng có tạo thành cái thói quen ăn xài phung phí như vậy. Ba à, ông nội à, nhà chúng ta trong vòng 3 năm đã từ một tiệm sửa xe nhỏ trở thành Bùi thị như bây giờ, kiếm được hơn chục triệu mỗi năm. Chỉ là một chai rượu nhỏ nhoi mà thôi. Biết cách kiếm tiền thì cũng phải biết cách tiêu tiền, nếu không thì sẽ bị người ta cười nhạo đó. Đúng đó ông nội. Thiên Vũ, gần đây có chuyện gì tốt sao? Chuyện này cũng bị chị nhìn ra rồi sao? Ông nội, không biết là cái hạng mục 300 tỷ kia của tập đoàn Xích Diễm, ông có biết không? Cái đó là đương nhiên. Toàn bộ giới thượng lưu của Long Thành, ai mà không hay, ai mà không biết chứ? Không sai. Ngay tại buổi tiệc đấu thầu tối hôm qua, chị của cháu, chị ấy đã vượt qua tất cả mọi người để giành lấy đơn hàng trăm tỷ này, trở thành người trúng thầu duy nhất. Cơ hội thăng tiến vượt bậc trong tương lai chính là của Bùi gia chúng ta rồi. Xem ra hạng mục này cuối cùng vẫn rơi vào tay Bùi gia. Bùi Ngọc Thi, tin này là thật sao? Vâng thưa ông nội, nhưng mà cũng không khoa trương như Thiên Vũ nói. Giữa chừng vẫn có một chút rắc rối, nhưng may mắn thay, cuối cùng thì chúng ta cũng trúng thầu. Cháu vốn dĩ định ký hợp đồng xong hết rồi mới báo cho ông biết. Cháu nhìn cháu đi kìa, chuyện tốt như vậy mà còn giấu ông nữa. Bùi gia của chúng ta chỉ dựa vào một mình cháu mà một bước lên mây rồi. Nói như vậy, sau khi giành được hạng mục của tập đoàn Xích Diễm, Ngọc Thi của chúng ta thật sự sắp trở thành người dẫn đầu trong giới kinh doanh của Long Thành rồi. Đâu có khoa trương như bác gái nói đâu chứ. Chưa đến lúc đâu. Chưa cái gì chứ. Đây là hạng mục 300 tỷ đó, ở nước mình vẫn còn hiếm lắm. Ngọc Thi của chúng ta đã có thể tự mình gánh vác trọng trách rồi. Giỏi lắm đó. Mọi người nói có đúng hay không? Nhưng mà cũng thật là đáng tiếc. Một cô gái giỏi giang và tài năng như thế này mà trong nhà lại nuôi một gánh nặng. Ngọc Thi à, đừng trách chị họ nói chuyện khó nghe nhé. Dù sao cũng là nhân vật nổi tiếng trong giới thượng lưu, lại nuôi một người chồng vô dụng, cả ngày lười biếng không chịu làm gì cả, không thể hỗ trợ cho em thì cũng thôi đi. Nếu chuyện này mà truyền ra ngoài, sẽ có rất nhiều lời bàn tán về em đó. Chuyện này, cháu đó phải học hỏi từ Thúy Vân nhà bác nhé. Lúc đầu con bé chọn con rể cho bác đã chọn được một người dưới trướng tôn chủ, đảm nhiệm canh giữ biên giới. Đợi cậu ấy trở về, ai không tôn trọng cậu ấy 3 phần chứ? Tôn chủ sao? Không ngờ, mặc dù cậu không có chí tiến thủ, nhưng lại biết đến nhân vật lớn này. Đừng nói là ngày nào cũng mơ mộng hão huyền, vọng tưởng đạt được quyền lực đỉnh cao của người ta chứ. Cái đồ vô dụng này sao có thể so sánh với Nhất Thiên được chứ? Nếu như cậu ta bằng được 1/10 người ta thì tôi phải cung phụng cậu ta rồi. Nhưng mà mấy năm nay Lâm Thần đã chăm sóc chị con rất tốt mà. Chăm sóc tốt có ích gì chứ? Thứ Bùi gia chúng ta có nhiều nhất chính là bảo mẫu. Lâm Thần à, đừng trách tôi nói khó nghe, nhưng mà đó là sự thật. Làm người phải tự biết mình là ai, biết bản thân mình phải làm gì mới xứng đáng với Ngọc Thi nhà tôi. 300 tỷ nhỏ nhặt đó khiến cho các người lộ ra bản chất thật. Lần này quá xứng đáng. Chỉ 300 tỷ nhỏ nhặt thôi sao? Nói thì hay lắm. Cậu ngon thì tìm ra một cái đi. Ở đây làm bộ làm tịch cái gì? Hạng mục của tập đoàn Xích Diễm này là tôi đã giao cho Bùi gia đấy. Lâm Thần à, rượu này còn chưa bắt đầu uống đâu, sao cậu lại say thành cái bộ dạng này rồi? Nếu như cậu đang cố gắng giữ thể diện bằng cách này, sẽ chỉ khiến cậu mất mặt hơn thôi. Lâm Thần à, trong bữa tiệc gia đình tôi không muốn tranh cãi với anh, là đã cho anh thể diện rồi. Bùi gia trúng thầu là dựa vào năng lực của một mình Bùi Ngọc Thi tôi. Vì vậy, sau khi bữa tiệc tối hôm đó kết thúc, tập đoàn Xích Diễm đã gửi thông báo đến cho tôi. Có liên quan gì đến Lâm Thần anh chứ? Vì vậy, khi tôi nhận được cuộc gọi đó, thì Lâm Thần anh đang dâng bánh rót trà cho vị tiểu thư Thẩm gia kia sao? Năng lực cá nhân sao? Tôi nói chứ mấy người cãi nhau nhiều như vậy để làm gì? Hạng mục lớn đến 300 tỷ này, cả đời anh ta cũng không với tới đâu. Tối nay ông nội gọi anh tới tham dự bữa tiệc này là đã cho anh mặt mũi rồi. Anh đừng làm mọi người mất hứng nữa. Nếu như không có tôi thì cả đời của Bùi gia mấy người cũng không thể tiếp cận hạng mục hàng trăm tỷ này đâu. Hôm nay tôi đến đây thăm ông nội, tất nhiên sẽ không đến tay không. Ông nội ơi,
Đây là món quà cháu dành tặng cho ông ạ. Lâm Thần, tôi còn tưởng anh có cái gì hay lắm. Đây là rượu gì thế? Nhưng nhìn sơ qua có vẻ hơi rẻ tiền nhỉ. Chắc không phải mua ở cái sạp ven đường nào đó chứ. Lâm Thần, cho dù có nghèo đến đâu cũng không nên tùy tiện mua hàng ở ven đường thế chứ. Rượu này cũng có thể tặng ông nội sao? Đây là rượu được ủ lâu năm. Giá trị của nó cũng không phải những gì các người có thể tưởng tượng được. Đúng, cũng đúng đấy. Có thứ đồ ghê gớm như vậy sao? Sao tôi chưa từng nghe qua vậy? Bởi vì nó vượt quá đẳng cấp của cậu rồi. Làm sao cậu biết được? Tôi muốn xem rốt cuộc đây là rượu gì mà giá trị lại cao như vậy. Ủ rượu tại hầm, trị giá hàng triệu tệ. Đã nghe thấy chưa? Trị giá hàng triệu tệ đấy. Sao mà anh có thể mở miệng ra nói thế? Lâm Thần, anh cảm thấy những người ngồi đây đều là kẻ ngốc sao? Anh nghĩ tôi dễ lừa lắm à? Món quà hôm nay cậu tặng đúng là có hơi mất mặt đấy. Cũng may bữa ăn hôm nay không có người ngoài. Ngọc Bình, nhà các cô sau này ra ngoài dẫn theo cậu ta thì phải cẩn thận đấy. Cậu ta mà xứng ra ngoài với chúng tôi sao? Có cửa sao? Tặng quà cho mấy người hay là tặng cho tôi hả? Quà tặng quan trọng là tấm lòng chứ không phải giá tiền. Tâm ý của Lâm Thần tôi đã nhận rồi. Rượu ngoại này tôi uống không quen. Tôi vẫn muốn uống rượu Lâm Thần tặng hơn. Ông nội, ông ơi, sao ông lại uống rượu mà anh ta tặng chứ? Cháu đi ra đi. Lâm Thần à, không cần cãi nhau với họ. Vâng, ông chỉ uống rượu này của cháu. Vừa vàng vừa đục. Rượu này. Lâm Thần, anh lấy chai rượu này ở đâu ra thế? Có phải anh đã tùy tiện lấy một bình gì đó rồi đem đến lừa người không đấy? Rượu ủ lâu năm là như thế. Anh nói vớ vẩn. Anh cảm thấy chúng tôi đều mắt mù tai điếc sao? Cái này vừa nhìn là biết chẳng phải đồ tốt lành gì. Ông nội, ông không được uống. Lỡ xảy ra chuyện gì anh có gánh vác nổi không? Lâm Thần, đều là người một nhà. Nếu như thật sự không có đồ gì tốt để tặng thì cứ nói thẳng. Nhưng rượu này là để ông nội uống đấy. Sao có thể qua loa lấy lệ tặng rượu giả thế hả? Sao có thể vì để giữ mặt mũi mà làm hại ông nội chứ? Rượu này không phải là giả. Anh đừng có mà giảo biện nữa. Rốt cuộc anh muốn làm gì đây? Anh động tay với mẹ tôi và Thiên Vũ. Tôi còn chưa tính toán với anh, còn bám váy tiểu thư Thẩm gia. Bây giờ còn dám đối xử như vậy với ông nội. Anh có còn là người không? Bùi Ngọc Thi, cô vẫn không tin tôi. Trong lòng anh đang nghĩ gì? Anh là người rõ nhất. Được rồi, đừng cãi nữa. Nói không chừng chỉ là hiểu lầm thôi. Đừng nói nữa. Có hiểu lầm gì chứ? Chẳng lẽ ông nội các cháu bảo cậu ta mang rượu đến sao? Câm miệng. Tôi tin Lâm Thần. Hôm nay tôi sẽ uống hết số rượu này. Ông nội, ông không được uống. Ông nội, cháu biết ông thương Lâm Thần, nhưng mà cháu cũng đâu có nói sai. Sức khỏe của ông dạo này không tốt. Cháu không thể trơ mắt nhìn ông nhảy vào hố lửa mà. Nhìn là biết ngay hắn muốn hãm hại ông. Lâm Thần, anh không xứng làm người mà. Sao cháu có thể ăn nói như vậy hả? Lão gia, đừng tức giận mà. Cũng là vì tốt cho ba thôi mà. Đúng đó, ông nội, Thiên Vũ nhà chúng ta cũng vì nghĩ cho ba thôi mà. Ba không thể chỉ vì một đứa cháu rẻ tặng ba một bình rượu không rõ lai lịch mà tức giận với cháu trai ruột của mình. Ba như vậy là không công bằng đấy. Nhất Thiên, anh tới rồi. Thật xin lỗi, có chút việc nên đến trễ. Mong mọi người thứ lỗi. Sở Nhất Thiên, thủ hạ của cựu tôn chủ. Nhất Thiên à, con nói gì vậy chứ? Hôm nay con đến đây là được rồi. Mau qua đây nào. Ngồi xuống đây đi. Lão gia, sao nhìn ông có vẻ không vui thế? Có ai chọc giận ông sao? Có người đem rượu giả đến muốn hại lão gia đấy. Rượu giả sao? Vừa vàng vừa đục, vừa nhìn là biết không tốt lành gì. May mà tôi đến kịp. Nếu không thì bây giờ có lẽ ông nội đã trúng độc rồi. Anh Thiên, anh đừng xem nữa. Mau đưa rượu cho tôi đem đổ đi cho rồi. Câm miệng đi. Nhất Thiên, anh làm gì vậy? Sao lại uống rượu đó thế? Mau lên, mau nhổ rượu đó ra đi. Vị rượu tinh tế, hương thơm nồng nàn. Đây mà là rượu giả gì chứ?
Đây rõ ràng là rượu ủ trăm năm dưới hầm. Ủ trăm năm dưới hầm sao? Thật vậy sao? Thiên Nhất, không phải con đang đùa đấy chứ? Đùa sao? Rượu này có thể đùa được sao? 3 năm trước, biên giới loạn lạc, tôn chủ nhận lệnh tiêu diệt kẻ địch, chiến thắng trở về. Lúc đó rượu dùng để ăn mừng chiến thắng chính là loại rượu này. Rượu được tôn chủ thưởng thức, đáng giá bao nhiêu chứ? Rượu này ủ trong hầm cả trăm năm, vô cùng quý giá. Trên thế giới chẳng được mấy bình. Rất nhiều gia tộc giàu có trên thế giới thích thưởng thức các loại rượu. Vì để có thể nếm được một ngụm rượu này, cam tâm tình nguyện bỏ ra số tiền lớn, nhưng đều không có cửa. Ý anh là rượu này là thật sao? Không thể nào. Thiên Vũ, rượu này từ đâu mà có thế? Phần còn lại đâu? Không phải chỉ có một ly thôi đấy chứ? Người có thể tặng loại rượu này, cho dù không phải là quyền thế ngút trời, thì chắc chắn cũng không kém cỏi đâu. Có thể tặng Bùi gia chúng ta loại rượu thế này, đã là cho Bùi gia chúng ta mặt mũi lắm rồi đấy. Lão gia, xem ra những ngày cháu không có ở đây, Bùi gia chúng ta có nhân vật lớn thế sao? Rượu này là được tặng cả một chai đấy. Cái gì? Cả một chai sao? Bị nó vứt đi rồi. Cái thằng nghiệp chướng này bị chiều hư rồi. Cái gì? Cậu đã mang cả một bình rượu đó vứt mất rồi sao? Tôi cũng đâu có biết đâu. Đúng là đồ ngu ngốc mà. Cậu có biết cậu đã làm cái gì không? Đồ đầu óc hạn hẹp. Là anh ta, chính là anh ta. Đây là do anh ta mang đến. Anh Thiên, anh cũng biết mà, anh ta chỉ là một tên ăn hại chẳng làm nên chuyện gì. Tôi thật sự không ngờ tới. Sao anh ta có thể mang một món quà đắt như thế tới chứ? Cậu nói cái gì? Rượu này là do anh ta tặng sao? Đúng vậy, là tôi tặng. Nếu tôi nhớ không lầm, lúc trước anh ở rễ nhà họ Bùi chúng tôi đúng không? Rượu này anh lấy đâu ra thế hả? Bạn bè tặng thôi. Nói như vậy, 3 năm trước anh cũng ở biên giới sao? Coi như là vậy đi. Không phải là đang nói dối đấy chứ? Chẳng lẽ rượu này tôi còn trộm được sao? Chuyện này cũng khó nói lắm. Nói không chừng rượu này của cậu đúng là trộm về đấy. Đúng vậy, chắc chắn là trộm được. Được rồi, không cần nói nữa. Rượu này là báu vật quý hiếm trên thế gian. Không chỉ có thể kéo dài tuổi thọ, nó còn đại diện cho quyền lực và địa vị vô cùng cao quý. Hơn nữa những gia tộc quyền quý đó, Lâm Thần đến cơ hội tiếp xúc cũng không có nổi. Cho dù là có, chắc chắn họ sẽ giữ kỹ bình rượu này, không dễ dàng trộm được. Nói như vậy, những gì Lâm Thần nói là thật sao? Vậy chai rượu này thật tiếc quá. Hỏng thì cũng hỏng rồi. Tất cả đều là người nhà. Chuyện này tôi bỏ qua. Nhưng cậu phải nhớ, nếu cậu ra ngoài lại tiếp tục làm mấy chuyện này thì cả mạng cũng không giữ được đâu. Được, tôi biết rồi. Còn cậu đã mang rượu đến đây thì cũng nên nói rõ mọi chuyện. Bây giờ rượu bị hỏng, cậu cũng phải chịu một nửa trách nhiệm. Những gì cần nói tôi cũng nói hết rồi. Người không tin chính là các người. Nói rượu giả cũng là các người. Người làm hỏng rượu cũng các người. Giờ muốn tôi chịu trách nhiệm sao? Sau đây, cậu có ý kiến sao? Lâm Thần, cậu im đi. Nhất Thiên là người của tôn chủ. Cậu ấy nói cái gì thì là cái đó. Được thôi. Oai phong lắm. Anh thì hiểu gì chứ? Với dáng vẻ của anh, đến ngón tay út của anh Thiên cũng không bằng đâu. Thôi được rồi, ăn cơm đi. Lâm Thần, không phải tôi nói cậu chứ. Cậu ăn bám Bùi gia 3 năm nay, dựa vào Ngọc Thi để ăn sung mặc sướng, thật chẳng ra gì. Chi bằng thế này đi, bây giờ anh rể cậu về rồi, tôi bảo anh ấy giúp cậu một tay. Gì chứ? Giúp tôi một tay? Phải. Chồng à, bây giờ anh làm việc cho tôn chủ cũng thuận buồm xuôi gió. Không thì sắp xếp cho cậu ta một công việc, dọn dẹp vệ sinh này, hay là lau chùi bồn cầu gì đó, cũng là phúc phận của cậu ta rồi. Em nói gì vậy? Không phải hạng tôm tép gì cũng có thể làm việc cho tôn chủ đâu. Còn cậu, vừa nãy cậu nói 3 năm trước ở biên giới đại diễn. Tôi muốn hỏi cậu, cậu đã làm được gì? Dưới ngọn cờ đạo, băng qua biên giới 3.000 dặm, Nam Nhi khí khái, quyết chiến đến cùng, giữ gìn Giang Sơn, không hề nào núng, mở mang bờ cõi, nắm trọn Giang Sơn. Cậu là tôn chủ. Tôn chủ sao? Anh có nhầm gì không anh rể? Anh ta sao có thể là tôn chủ chứ? Thành thật xin lỗi, vừa rồi tôi có chút kích động. Cậu có biết cậu vừa nói gì không?
Anh hỏi gì thì tôi trả lời nấy thôi. 3 năm trước, biên giới xảy ra biến động. Tôn chủ tự lực tự cường, dẹp yên bọn cướp, mở rộng bờ cõi. Lệnh bài xuất trận, trời đất trung chuyển, quét sạch 8 phương. Ai cho cậu lá gan, dám tự nhận công lao của tôn chủ vậy? Tôi nói, đều là thật. Thôi, được rồi, đừng nói nữa. Có cần cãi nhau tới mức vậy không? Xin lỗi, hôm nay tôi đến muộn. Lần này tôi cũng nên trả tiền. Đây là nhà hàng thất tinh cao cấp nhất ở Long Thành này. Nhất Thiên, cậu tốn kém nhiều rồi. Bác gái không cần lo. Đàn ông thì phải có sĩ diện của đàn ông. Chỉ là một bữa cơm thôi, sao lại để người nhà trả tiền chứ? Phục vụ. Thưa anh cần gì ạ? Thanh toán đi. Có điều, tôi không trả cho cậu ta. Tính riêng phần của cậu ta đi. Cậu ta sẽ tự trả. Mạo phạm tôn chủ có thể mất mạng, nhưng nể tình chúng ta là người một nhà, tôi có thể không truy cứu, nhưng vẫn phải cho cậu ta một bài học nhớ đời, để cậu ta nhớ cho kỹ. Vậy cũng không cần phải làm thế chứ. Chi phí bữa cơm lần này của nhà chúng ta gần như cao nhất ở Long Thành, huống hồ chia đều ra thì số tiền cũng không phải nhỏ. Lâm Thần, anh ấy không có việc làm, lấy gì mà trả chứ? Vậy thì cứ ngoan ngoãn ở đây rửa chén, tĩnh tâm một chút đi. Dù sao cũng tốt hơn là cả ngày mơ mộng hão huyền. Nhất Thiên, ông à, cháu biết ông muốn bảo vệ cậu ta, nhưng chuyện này liên quan đến tôn chủ. Nuông chiều cậu ta chỉ mang đến tai họa cho Bùi gia chúng ta thôi. Theo tôi thì cậu xin lỗi anh rể đi. Cầu xin anh ấy rộng lòng tha thứ, coi như xong chuyện. Tôi mà xin lỗi thì anh ta nhận không nổi đâu. Thật không hiểu nổi anh. Được rồi, còn đứng đó làm gì? Mau thanh toán cho cậu ta đi. Thưa anh, xin anh vui lòng thanh toán. Lâm Thần, sao anh cứ luôn như vậy thế? Chỉ là xin lỗi thôi mà, có cần phải tự chuốc lấy nhục nhã không? Tôi nói rồi, nếu tôi xin lỗi, anh ta không nhận nổi đâu. Thanh toán phải không? Quẹt thẻ. Tôi rất muốn xem anh lấy gì để trả. Tôi cứ tưởng anh có bản lĩnh gì lắm. Mặt trước mặt sau chẳng có chữ tiếng Trung nào cả. Bên trên còn có hình búp bê nữa. Ngay cả thẻ ngân hàng cũng là đồ giả. Quẹt cái đầu anh à. Thưa anh, xin anh vui lòng đưa thẻ ngân hàng hoặc thẻ VIP. Thẻ đồ chơi ở chỗ chúng tôi không thể thanh toán được. Thẻ này cô cứ quẹt là được. Xin lỗi anh, máy quẹt thẻ của chúng tôi chỉ có thể nhận dạng thẻ VIP và thẻ ngân hàng thôi. Cậu đúng là độc nhất vô nhị đó. So với cái loại không biết ngại là gì như cậu, đúng là tôi không thể sánh bằng. Đúng là xấu hổ không ai bằng. Đây là thẻ VIP đấy. Loại thẻ này không giống với thẻ của chỗ chúng tôi. Đó mới là thẻ VIP. Cho cậu ta mở mang tầm mắt đi. Anh mở to mắt ra mà xem này. Đây mới là thẻ dành cho khách quý mà Vân Lan Đình phát hành. Còn thẻ của anh là thẻ đồ chơi. Đừng có ở đây ăn vạ được không? Cậu sai rồi, cái thẻ này không đủ trình để so với thẻ của tôi. Ý cậu nói thẻ VIP mà cậu có là thẻ VIP cao cấp, độc quyền đấy à? Nói đúng rồi đó, Lâm Thần, anh có biết bản thân mình đang nói gì không vậy? Có phải chưa đủ mất mặt không? Thôi đừng nói nữa. Biết đâu cậu ta nói thật thì sao? Phục vụ, tôi muốn hỏi, ở chỗ các người thật sự có loại thẻ VIP cao cấp độc quyền không? Thưa anh, chỗ chúng tôi thật sự không có loại thẻ VIP đó. Nói vậy tức là thẻ VIP mà cậu ta có chả là cái thá gì hết. Ai nói thẻ hội viên này nhất thiết phải của Vân Lan Đình? Vậy ý của anh là dùng thẻ ở nơi khác đến Vân Lan Đình thanh toán hả? Anh đỉnh thật đó nha. Vậy để tôi quẹt thẻ cho anh. Đưa đây, để tôi quẹt cho anh thấy. Giám đốc, chuông báo kêu rồi. Thẻ đen thất tinh tối thượng xuất hiện rồi. Ở đâu vậy? Đưa tôi đi. Thứ đồ chơi vớ vẩn này vốn không thể quẹt được.
Chắc là không đủ quyền hạn. Đổi máy quẹt thẻ khác đi. Không đủ quyền hạn. Dù có đổi bao nhiêu máy thì kết quả cũng vậy thôi. Giờ anh vẫn chưa hiểu rõ sao Lâm Thần. Dù anh có làm gì thì kết quả cũng chẳng thay đổi đâu. Giống như Bùi gia chúng tôi bây giờ đã có được dự án đó trong tay. Cô không nên giành lấy dự án này. Với năng lực hiện tại của Bùi gia, nuốt không nổi đâu. Nuốt không nổi sao? Sao anh biết Bùi gia chúng tôi nuốt không nổi? Xích Diễm đưa dự án này cho chúng tôi chính là vì coi trọng Bùi gia chúng tôi. Bùi gia nuốt có nổi hay không? Anh nói là được sao? Thôi đi. Anh đừng nhìn chăm chăm vào dự án đó của chị tôi với ánh mắt ghen tị nữa. Vẫn nên cầm cái thẻ đồ chơi của anh đến nhà bếp rửa chén đi. Thưa anh, nếu anh thật sự không thể thanh toán, chúng tôi chỉ có thể thực hiện theo quy định. Câm miệng. Còn không mau cút. Chào Lâm thiếu gia, tôi là tổng giám đốc của Vân Lan Đình. Anh là khách quý nhất của Vân Lan Đình chúng tôi từ trước đến nay. Mời anh theo tôi lên tầng trên cùng đến phòng tiệc riêng. Chúng tôi sẽ dành cho anh sự tiếp đãi long trọng nhất. Cái gì? Chẳng lẽ cái thẻ này là thật sao? Cũng tốt. Nhưng tôi vẫn chưa thanh toán hóa đơn tối nay. Lâm thiếu gia, chi phí của anh ở Vân Lan Đình toàn bộ đều làm miễn phí. Chi phí dùng cho phòng riêng này anh được miễn phí hoàn toàn. Cũng không cần phải như vậy. Dù sao thì cũng có người muốn trả tiền. Tôi vốn dĩ cũng không muốn tranh cãi với cô, nhưng tôi muốn nói với cô một câu. Trước giờ cô chưa bao giờ hiểu tôi, vậy nên cô cũng đừng lấy quan điểm của cô áp đặt lên tôi. Chúng ta căn bản không phải là người cùng một thế giới. Tôi biết bây giờ cô đang rất muốn dẫn dắt Bùi gia đi lên đỉnh cao, nhưng mà cô lại không hiểu rõ về bản thân mình. Với năng lực của cô thì căn bản không thể thực hiện được lý tưởng của mình. Hạng mục 300 tỷ này dựa vào thực lực của Bùi gia thôi, còn kém xa lắm. Căn bản không thể đảm đương nổi đâu. Tôi khuyên cô nên sớm từ bỏ đi, nếu không thì sẽ khiến cho cả gia tộc Bùi gia sụp đổ. Ông nội, ông phải giữ gìn sức khỏe. Tạm biệt, tạm biệt. Ba, cậu phản rồi à? Cậu vậy mà dám nguyền rủa Bùi gia chúng tôi. Lâm Thần, tôi không quan tâm anh dùng lời ngon ngọt gì để dụ dỗ ông nội của tôi. Ông nội đã để lại 80% tài sản cho anh hết. Tôi khuyên anh tốt nhất nên biết điều một chút, từ chối nhận. Đúng đó, cậu chỉ là một thằng ở rễ, dựa vào đâu lấy đồ của Bùi gia chúng tôi chứ? Ba à, ba cũng thiên vị quá rồi đó. Thiên Vũ của chúng con mới là cháu trai ruột của ba. Sao ba lại đem đồ tốt cho người ngoài hết cả chứ? Với bản lĩnh của Lâm Thần, 100.000 tệ cũng không lấy được, huống hồ lại còn được 80 triệu một cách dễ dàng. Còn không mừng thầm trong lòng sao? Làm sao có thể dễ dàng giao ra như vậy chứ? Nhưng ông nội đã cho anh ấy rồi mà. Trong cái nhà này ông nội nói thế nào thì là thế nấy. Hôm nay mọi người đều ở đây rồi. Bình thường mấy người không một ai đến thăm hỏi sức khỏe ông nội cả. Giờ này còn bày đặt ra vẻ người tốt sao? Bùi Thu Tuyết, cô câm miệng cho tôi. Còn đi nói giúp người ngoài nữa sao? Chị không quan tâm ông nội nghĩ như thế nào. Tài sản của Bùi gia này đều dựa vào năng lực cá nhân của Bùi Ngọc Thi tôi lấy về được, bao gồm cả hạng mục 300 tỷ này nữa. Số tiền này cho ai? Tôi là người có tư cách quyết định nhất. Đưa tiền cho thằng bé không phải cũng giống như đưa cho cháu sao? Chỉ cần quan hệ hai đứa hòa thuận thì Lâm Thần sẽ không bỏ mặc cháu lúc cháu cần nó đâu. Ông nội, bây giờ anh ấy đã ở bên một người phụ nữ khác rồi, đâu thèm quan tâm sự sống còn của Bùi gia chúng ta nữa. Đúng vậy đó, cái đồ vô dụng này chỉ biết núp váy đàn bà thôi. Đàn bà sao? Các cháu còn có chuyện gì chưa nói cho ông biết nữa vậy? Ông nội ơi, chị gái của cháu đã ly hôn với cái tên khốn đó từ lâu rồi. Ly hôn sao? Ông ơi, ông nội. Ông nội ơi, ông có sao không ạ? Lâm Thần, ông nội bị anh chọc giận đến mức học máu rồi. Anh còn muốn thế nào nữa chứ? Ngọc Thi à, cô tránh ra để tôi qua xem ông nội. Tôi xem tình hình của ông nội thế nào rồi. Anh đừng có ở đây mà làm bộ làm tịch thương hại tôi. Sợ là anh còn mong ông nội lên đường sớm để không còn cơ hội thay đổi di chúc chứ gì. Tôi nói cho anh biết, hôm nay anh phải từ bỏ quyền thừa kế, nếu không thì đừng hòng ra khỏi cánh cửa này. Cổ phần quái gì chứ? Tôi không quan tâm. Bây giờ tôi chỉ quan tâm đến sức khỏe của ông nội thôi. Tránh ra. Đánh người rồi. Lâm Thần, anh dám đánh người sao? Cậu đánh người. Ngọc Thi à, con không sao chứ? Ba ơi. Ông nội. Lâm Thần, ba ơi, sao cháu lại ở đây? Tốt rồi,
Không sao rồi, sao ba lại ở đây? Ông nội à, đều tại cái tên Lâm Thần này, anh ta hại ông nôn ra máu đó. Ông có biết không, suýt nữa thì ông lên đường rồi. Cậu đừng có ở đây mà vu khống người khác. Ai vu khống cơ? Chính là cậu. Là cậu đã hại ông nội ngất xỉu. Cậu nhanh chóng ký vào cái thỏa thuận này, rồi cút đi cho tôi. Ba à, hóa ra mục đích hôm nay của mấy người chính là vì bản thỏa thuận này sao? Được. Lâm Thần, mọi người đều biết rõ anh đang nghĩ gì. Mau chóng ký đi. Trong tấm thẻ này có 3 triệu. Anh có thể cầm nó đi. Nhưng những thứ khác, một phần anh cũng đừng hòng lấy được. Mấy người. Ông nội ơi, ba ơi, ông nội. Lâm Thần, rốt cuộc thì anh đã làm gì với ông nội vậy hả? Tôi vừa rồi chỉ dùng 13 kim châm quỷ môn. Sao lại như vậy chứ? Cái gì không nên cơ? Tôi thấy là cậu cố tình thì có. Cậu muốn tiễn ông nội lên đường, rồi chiếm đoạt tài sản. Tôi nói cho cậu biết, cậu nằm mơ đi. Tôi thật không ngờ, anh lại là một kẻ độc ác như vậy. Đến cả ông nội cũng không tha. Ba ơi. Đây là cái gì? Còn có thể là gì nữa chứ? Đó không phải là cái anh vừa châm vào sao? Cái kim này không phải do tôi châm vào. Ở vị trí này cực kỳ nguy hiểm. Nó chỉ dồn hết tất cả sinh lực của con người lại, nhưng chỉ kéo dài được một lúc. Sau đó vẫn sẽ mất mạng vì khí huyết cạn kiệt. Là ai đã làm? Sao cơ? Là bà sao? Sao anh dám nói với mẹ tôi như thế? Mẹ cũng là vì muốn tốt cho Bùi gia. Vì Bùi gia mà có thể không quan tâm đến sự sống còn của ông nội sao? Mấy người có còn là con người không? Mẹ cũng bị người ta lừa thôi. Điều quan trọng bây giờ là cứu ông nội. Hết cách rồi. Bây giờ chỉ có đại hoàng đơn mới có thể cứu ông nội. Mà đại hoàng đơn này trên đời này rất quý hiếm. Có lẽ chỉ có trong truyền thuyết thôi. Giờ thì tôi cũng bó tay rồi. Ai nói không có cách nào chứ? Minh Ngọc, đây là bữa cơm gia đình của Bùi gia, không hoan nghênh người ngoài. Ai nói tôi là người ngoài? Tôi là vị hôn thê của anh Lâm Thần đó. Hơn nữa, tôi là đến cứu ông Bùi. Mấy người cũng không hoan nghênh sao? Cô có cách sao? Nhiều năm trước, mẹ tôi bị bệnh nặng. Ba tôi đã dùng hết tất cả mọi cách mới tìm được viên đại hoàng đơn này. Đáng tiếc, không thể cứu được mẹ tôi. Bây giờ, ông Bùi có lẽ còn cứu được. Vậy còn không nhanh cứu người đi. Điều kiện của cô là gì? Tài sản của Bùi gia sao? Bùi đại tiểu thư quả nhiên là người kinh doanh. Mọi thứ đều bàn đến điều kiện. Vốn dĩ tài sản của Bùi gia trong mắt tôi chẳng là cái thái gì cả. Thứ tôi muốn là anh Lâm Thần. Đừng làm ầm ĩ nữa. Anh Lâm Thần à, tôi không có ầm ĩ mà. Tôi biết ông Bùi đối với anh ân cao như núi. Nếu anh không chê, tôi bằng lòng dùng viên đại hoàng đơn này làm sính lễ của tôi. Xin anh hãy làm chồng tôi nhé. Lâm Thần ơi là Lâm Thần, anh tài thật đó. Vừa mới bị đá, bây giờ lại muốn đến nhà người khác ở rể. Anh đúng là đồ rác rưởi. Không phải ai cũng có thể ở rể. Bùi thiếu gia, sợ người như anh có cho cũng không ai thèm. Cô, anh Lâm Thần, thời gian của anh không còn nhiều. Tôi đồng ý dùng đại hoàng đơn này làm của hồi môn của tôi, và cả Thẩm gia ở Hoa Thành nữa. Cô đúng là đứa con gái hoang đàn, đem cả nhà mình đi cho một tên vô dụng, chẳng được tích sự gì. Anh Lâm Thần, cứ để gia đình này cả đời phải sống trong sự nghi ngờ cũng không sao. Bọn họ sẽ không bao giờ biết được bọn họ đã bỏ lỡ điều gì. Không cần phí lời với bọn họ. Cứu người quan trọng hơn. Lần này tôi nợ cô. Không sao đâu. Chỉ cần ba. Ông nội, ông không sao rồi. Lâm Thần, ông đã biết hết mọi chuyện rồi. Là Bùi gia có lỗi với cháu. Ông nội, cháu phải đi rồi. Nếu như ông đồng ý, ông có thể đi với cháu. Có thể không giàu có,
nhưng ít nhất sẽ thấy hạnh phúc. Lâm Thần, ông rất thích cháu. Nhưng dù sao ông cũng là người của Bùi gia. Là ông đã không dạy dỗ tốt con cháu của mình. Là lỗi của ông. Là lỗi của ông. Đây chính là tài sản của Bùi gia mà các người mong muốn. Nó không có ý nghĩa gì với tôi cả. Nhưng từ nay về sau, Bùi lão gia nếu ở Bùi gia bị các người trách móc dù chỉ một chút, thì Bùi gia cứ chờ bị tiêu diệt đi. Ông nội à, cháu đi đây. Hồ đồ. Tất cả thật hồ đồ. Lão gia, sao ba lại nói vậy? Lúc đầu chính là ba ép Ngọc Thi và Lâm Thần kết hôn với nhau mà. Cái thằng đó chẳng làm được gì cả. 3 năm nay ở Bùi gia, ăn đồ của chúng ta, uống đồ của chúng ta. Con thấy, cậu ta chính là gánh nặng của Bùi gia. Chính xác. Chị của cháu đã có được dự án trăm tỷ của tập đoàn Xích Diễm, sẽ sớm trở thành nhân tài kiệt xuất trong giới doanh nghiệp ở Long Thành. Lâm Thần anh ta có tư cách gì mà ở bên chị gái cháu chứ? Đúng vậy, Lâm Thần chính là một tên vô dụng chẳng ra gì cả. Dựa vào khả năng của Ngọc Thi, đương nhiên có thể tìm một người chồng tốt hơn. Việc thằng bé rời khỏi Bùi gia, đối với chúng ta mà nói, đó là một tổn thất lớn. Ông nội, ông nói gì vậy? Bùi gia vẫn còn có cháu mà. Các cháu thì biết gì? Lúc Bùi gia phá sản, là Lâm Thần đã giang tay giúp đỡ, nên mới đạt được vinh quang như hiện tại. Chỉ là ở rễ thì giúp được cái gì chứ? Năm đó, Bùi gia chúng ta không tên không tuổi, cũng chỉ đủ ăn đủ mặc. Là Lâm Thần và tập đoàn Xích Diễm đã mở đường cho chúng ta. Tập đoàn lớn như vậy lại cho chúng ta 90% lợi nhuận. Bùi gia mới bắt đầu có được lợi nhuận đầu tiên. Nếu không có thằng bé thì Ngọc Thi à, cháu lấy đâu ra gia tài lớn như vậy để có thể quản lý chứ? Còn cả Thiên Vũ nữa, không biết cháu đang rửa bát ở nơi nào rồi. Còn mấy người nữa, ăn sung mặc sướng, nằm mơ đi. Lão gia, ba đang nói cái gì vậy? Lâm Thần đi rồi, Bùi gia chỉ sợ là sẽ sớm sụp đổ thôi. Ý của ông là năm đó Lâm Thần đã đầu tư vốn cho chúng ta sao? Đúng vậy. Nói cách khác, 3 năm trước Lâm Thần đã có mối quan hệ với tập đoàn Xích Diễm rồi sao? Nhưng Lâm Thần chỉ là con rể trong nhà, sao lại có thể có quan hệ với tập đoàn Xích Diễm từ lâu được chứ? Đúng đó. Nếu cậu ta thật sự có bản lĩnh lớn như vậy, làm sao có thể chịu ở Bùi gia chúng ta 3 năm liền? Các người không hiểu. Các người không hiểu đâu. Việc giữ Lâm Thần ở lại Bùi gia là chìa khóa để phát triển sự thịnh vượng. Bây giờ lại bị các người hủy hoại hết rồi. Ông nội cũng không thể nói như vậy. Bùi gia chúng ta bây giờ cũng không tệ mà, phải không? Đúng vậy. Cứ chờ Ngọc Thi hoàn thành xong dự án này, không phải Bùi gia vẫn sẽ nổi tiếng ở Long Thành sao? Không có Lâm Thần, chúng ta vẫn có thể lên như diều gặp gió. Phải đó ông nội. Ông cứ tin ở cháu. Với khả năng của cháu, không cần sự giúp đỡ của bất kỳ ai, nhất định có thể đưa Bùi gia đi đến vinh quang. Bùi tổng, không hay rồi. Bên tập đoàn đối tác tất cả đều từ chối hợp tác với chúng ta rồi. Cô nói cái gì? Tôi không biết nữa. Hiện nay 90% đối tác đều đã gửi thông báo chấm dứt hợp tác. Nguồn vốn của chúng ta đều đã cạn kiệt. Không thể nào. Ngọc Thi, cô ổn định công ty trước đi. Tôi sẽ đưa ra giải pháp sớm nhất có thể. Cô chờ tin tức của tôi. Nhất định phải nhanh lên đó. Bùi tổng, tôi biết rồi. Có chuyện gì vậy? Alo. Triệu tổng, chào anh. Tôi không có gì để nói với cô hết. Với năng lực cá nhân của cô Bùi, hiện tại không đạt đến tiêu chuẩn tối thiểu để hợp tác với tập đoàn chúng tôi. Trước đây, chúng tôi đã cho cô quá nhiều ưu đãi. Bây giờ chúng tôi quyết định lấy lại toàn bộ. Mong cô trả lại đơn hàng càng sớm càng tốt. Chị. Bạch tổng, chào anh. Tôi là Bùi Ngọc Thi. Không nhận bất kỳ cuộc gọi nào từ tập đoàn Bùi thị. Rốt cuộc có chuyện gì? Sao lại có thể như vậy? Chỉ mới một đêm thôi mà. Làm sao có thể như vậy? Đức không xứng với địa vị, tất có tai ương. Tự cho là đúng. Bùi gia
cuối cùng cũng không thoát được cảnh tiêu tan. Anh suy nghĩ đến đâu rồi? Cô Thẩm, vậy thì tôi sẽ đi thẳng vào vấn đề. Cô có ý kiến gì, cứ nói với tôi đi. Đùa thôi. Lần này tôi đến đây chỉ là hy vọng anh có thể thực hiện hôn ước năm đó mà thôi. Tôi chỉ là người ở rễ. Làm sao có thể chứ? Anh không chỉ là người ở rễ đâu. Tôn chủ, Thẩm gia tôi bị kẻ gian hãm hại. Xin hãy trả thù giúp tôi. Tôi nguyện làm đệ tử theo anh. Bảo gì tôi cũng làm, bất chấp gian nguy. Tôi không thiếu những con dao sắc bén. Thêm một bông hồng trên đời cũng tốt hơn. Tôi sẽ giúp cô bằng mọi cách. 3 ngày nữa cô hẳn về nhà. Tôn chủ, tôi là bông hồng tặng anh được không?